Đúng rồi. Tiếng nào? Đường này đại ca. Đúng là. À, không. Đường này đại ca. Thử rút cuộc. Lại bên này, hay bên này? Bên này đại ca. Đi. Xem đường nào. Ui, đại ca, đằng này có người này, để ra hỏi đi. Đi. Hey! Mày cho tao hỏi, đường ra Phong ở đâu? Đường đi ra Hà Phong à? Đây, đi đường này. Hey! Mày có nhìn thấy con kia nó cầm cái hộp dâu tây to không? Có đại ca cũng nhìn thấy à? Bây giờ nhá, tao và hai thằng mày quay lại cướp hộp dâu tây đấy đi về để ăn. Ok đại ca, ok đại ca. Em nóng à? Được không? Đợi anh tí nhá, anh đi mua trà nước cho em. Rồi, bây giờ tao vào lấy điện thoại chụp ảnh nó, hai đứa mày lẻn vào lấy hộp dâu tây. Ok. Đi đại ca, đi đại ca. Hey! Xuống bên này. Không phải. Hey! Ok. Oh, thank you. No! Grr! Hey! Em có chuyện gì vậy? Có nhiều lấy hết dâu tây của em rồi. Cái gì? Bọn nào? Ba thằng mới hỏi đường ấy. Ba thằng vừa nãy. Được rồi, đi về. Còn mỗi một quả thôi à?
Không, đại ca về. No! Hey! Đúng bọn kia không? Đúng rồi. Lên. Hey! Ê, thằng này. Ơi, em không người yêu tao đúng không? Xuống đây, nhanh lên. Xuống đây. Không xuống đâu. À, mày không xuống à? No! Này, còn 2 thằng nữa, tìm mày đâu? Chết tao. Chết tao mà. Đi. Đi. Em ở đây không? Để anh lên, xử lý hai thằng kia. Ông chủ, ông sao không? Không sao. Lên. Sao mà hết đạn rồi? Lên. Nope. Này, đào luôn cổ hai này ra. Nhanh lên. Ba thằng này, đứng lên. Chúng mày ăn hết dâu tây. Bây giờ, mang tiền đây. Đây đây. Này, tiền đâu? Không có tiền à?